Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau màn cẩu lương khiến người cô đơn phải ghen tị, thì Hàn Lập rốt cuộc cũng nhận ra sự bình tĩnh lạ thường của Nam Cung Uyển. Bởi thế hắn liền lơ đễnh hỏi, Uyển Nhi, mặc dù nàng bị nhốt ở nơi đây, nhưng nhìn bộ dáng nàng trấn định như thế, hẳn là có kế sách thoát thân rồi đúng không? Nghe vậy, Nam Cung Uyển mới nói cho Hàn Lập biết, nàng bị hạ khốn tâm thuật, đây là một loại cấm chế dùng tinh huyết liên kết với lệnh bài, khiến nàng không thể rời xa phạm vi quá trăm dặm. Tưởng chuyện gì to tát, Hàn Lập tự tin tuyên bố, không phải chỉ là một khối lệnh bài cấm chế thôi sao, nó hẳn là trong tay của sư tỷ nàng, ta đi lấy nó mang tới, thuận tiện giúp giải thoát cho nàng luôn. Lúc này đây, mặc dù Nam Cung Uyển e ngại tu vi nguyên anh trung kỳ của sư tỷ, nhưng trước sự tự tin của Hàn Lập, nàng cảm động đáp, bất quá, chàng cũng không cần chủ động đi tìm nàng ta, cấm chế Lạc Vân Điện ở chỗ sư tỷ rất mạnh, hay là để thiếp dụ nàng ta tới nơi này. Sau đó, hai người chúng ta mượn lực của cấm chế, xuất kỳ bất ý bắt giữ. Kế hoạch đã định, Hàn Lập lập tức ra tay, hắn vung tay áo, tế xuất vô số trận kỳ trận bàn, bố trí một tòa pháp trận bí mật bao trùm đại sản, sau đó gọi Ngân Nguyệt ra ngoài để giao nhiệm vụ. Ngân Nguyệt vừa hiện thân đã lên tiếng trêu chọc, chủ nhân, người gọi ta ra không sợ Nam Cung nữ chủ ghen tuông sao? Hàn Lập nghiêm mặt, không chút được cờ đáp lại. Ngươi chỉ là khí linh thì làm gì mà ghen tuông? Đối thủ lần này là tu sĩ nguyên anh trung kỳ, tuyệt đối không thể sơ suất để nàng ta chạy thoát. Lời vừa dứt, hắn lấy ra một món bảo vật từ túi trữ vật đưa cho nàng để hỗ trợ vây địch. Ngân Nguyệt cầm lấy, đôi mắt ánh lên vẻ ngạc nhiên và lẫn thích thú rồi lập tức độ thủ ẩn nấp. Tiếp đó, Hàn Lập lấy túi linh thú bên hông, thả ra hàng vạn con phệ kim trùng tam sắc. Hít sâu một hơi, hắn phun một luồng thanh khí vào đám trùng vân, miệng lẩm bẩm chú ngữ. Đám hung trùng tức thì hóa thành những điểm sáng li ti, lặng lẽ ẩn mình vào nóc đại sảnh, tạo thành thế mai phục tầng tầng lớp lớp không chút sơ hở. Vừa bố trí xong thì Hàn lão ma chợt cảm ứng được có kẻ lạ mặt đang rình mò bên ngoài, thân hình hắn lóe lên, chặn đứng đường lui của tên kia, hóa ra là thị thiếp của Nam Cung Uyển. Nàng ta ấp úng viện cớ lo lắng, nhưng Hàn Lập liền nhận ra tâm linh ẩn phù cao cấp trên người nàng, đây là thứ không thể thuộc về một tiểu tu sĩ trúc cơ. Thấy bị vạch trần, hoảng sợ bóp nát phù lục định bỏ chạy. Nhưng Hàn Lập chỉ lạnh lùng đứng nhìn, bởi ngay góc hành lang, một làn sương đỏ bất ngờ phun ra từ vách tường, tóm gọn lấy nàng ta. Ngân Nguyệt hiện hình từ trong sương mù, cười hi hi đắc thắng, còn cờ thí mạng cho ván cờ sắp tới đã nằm gọn trong tay. Cũng trong lúc này ở Lạc Vân Điện, đại trưởng lão Yểm Nguyệt Tông nhận được tin Nam Cung Uyển chấp nhận gặp mặt sau khi nhận lễ vật là một thanh ngân kiếm. Nghi ngờ nhưng cũng đầy tò mò, nữ tử băng lãnh này đích thân bay tới động phủ. Không lâu sau, vừa bước vào đại sảnh, nàng đã thấy Nam Cung Uyển đang ngắm nghía thanh kiếm, miệng nói lời thỏa hiệp nhưng thần thái lại dửng dưng. Có điều, nữ nhân này rất nhanh liền cảm thấy sát khí, nàng ta đột nhiên biến sắc, cánh tay không chút dấu hiệu đánh ngược về phía sau. Năm đạo kiếm mang sắc bén từ đầu ngón tay bắn thẳng vào nữ tử áo vàng. Đối diện một đòn này, Ngân Nguyệt phản ứng cực nhanh, nàng ngẩng đầu cười quỷ dị rồi thi triển thủ độn thuật, thân hình thu nhỏ biến mất vào vách đá, chỉ để lại manh áo vàng bị cắt nát tả tơi. Thấy đối phương dùng thủ độn thuật quỷ dị, nữ tử kia biết đã rơi vào bẫy, toàn thân bùng lên quang hoa, vội vã bay ngược về phía cửa muốn thoát thân. Nhưng Hàn Lập đâu dễ để nàng ta toại nguyện, một thanh cự kiếm khổng lồ từ ngoài cửa hung hãn chém xuống, chặn đứng đường lui. Ầm một tiếng kinh thiên, nàng ta bị ép lùi lại mấy trượng vào giữa đại sảnh, cự kiếm tán đi, hóa thành hàng chục khẩu thanh trúc phong vân kiếm vây quanh. Cũng chính tại lúc ấy, thân hình Hàn Lập thong dong hiện thân từ trong kiếm trận. Vừa thấy hắn, ánh mắt nữ tử kia co rụt lại, tay vội vã lấy ra lệnh bài cấm chế đỏ rực, thanh âm lớn tiếng vang lên quát. Hừ, quả nhiên Nam Cung sư muội đã nói hết thảy cho ngươi nghe, các hạ sẽ nhất định sẽ phải đối mặt với sự truy sát của lục phái chúng ta. Lời vừa dứt, nữ nhân này lập tức tế ra âm dương băng hỏa kiếm và toan bóp nát lệnh bài để kích hoạt khốn tâm thuật hành hạ Nam Cung Uyển. Nhưng Hàn Lập đã nhanh hơn một bước, hắn dùng tiếng chuông bạc tấn công thần thức và khởi động cấm chế đại sảnh quấy nhiễu. Ngay khoảnh khắc đó, Nam Cung Uyển phóng ra chu tà thứ xuyên thủng tay nữ nhân kia, khiến việc thi pháp lên lệnh bài của ả ta thất bại. Thừa thắng xông lên, Hàn Lập tế ra thiên trọng phong, hóa thành ngọn núi đen khổng lồ đè xuống. Tuy nhiên, đối phương không phải dạng vừa, nàng ta lập tức dùng ngưng quang bảo kính bắn ra cột sáng ngũ sắc, cùng một lúc vừa giam cầm chu tước hoàn của Nam Cung Uyển, vừa nâng đỡ ngọn núi của Hàn Lập, tạo thành thế giằng co kịch liệt. Thấy tình thế bế tắc, Hàn Lập điều động đám mây phệ kim trùng trên trần nhà lao xuống, còn Nam Cung Uyển bắt đầu thi triển thần thông tối thượng luân hồi thần quang. Bị dồn vào đường cùng, nữ tử kia lộ rõ vẻ dữ tợn, nàng ta tế ra lá bài tẩy cuối cùng là một thanh tiểu kiếm đỏ lòm tản ra ma khí nồng nặc. Thấy vậy, Hàn Lập lạnh lùng nói, đem lệnh bài cấm chế khốn tâm thuật giao ra đây. Về phần huyết ma kiếm này, mặc dù ta không biết là vật gì, nhưng nó còn không đủ khả năng làm cho ta phải dây chừng đâu. Nào ngờ, lời này chọc giận nàng ta, nữ tử kia cười gằn quát, không biết tự lượng sức, ta lấy mạng ngươi trước thì Nam Cung sư muội có thể sẽ hồi tâm chuyển ý. Dứt lời, nàng ta cắn nát đầu lưỡi, phun một ngụm tinh huyết lên thân kiếm. Huyết ma kiếm như được tiếp thêm sức mạnh điên cuồng, phồng to lên mấy thước, huyết quang chói mắt ác cả ánh sáng trong phòng. Nam Cung Uyển thấy cảnh này thì sắc mặt tái mét, thất thanh hét lên. Không tốt, chàng mau xuất thủ, ngàn vạn lần không thể để tỷ ấy công kích trước.
Nàng vội vàng phóng một luồng luân hồi thần quang về phía đối phương, nhưng đã bị một lá cờ xanh của ả ta chặn lại. Ngay sau đó, thanh huyết ma kiếm trong tay nữ tử kia bổ xuống. Không gian xung quanh Hàn Lập bỗng nhiên đông cứng lại, một luồng kiếm khí đỏ lò mang theo tà khí ngút trời từ trên cao ập xuống. Lúc này đây, Hàn Lập cảm thấy toàn thân như bị gông cùm vô hình trói chặt, pháp lực ngưng trệ, không thể nhúc nhích dù chỉ một ngón tay, hắn chỉ có thể trơ mắt nhìn lưỡi kiếm tử thần đang chậm rãi nhưng chắc chắn rơi xuống đỉnh đầu mình. Đến đây thì cũng hết tập 180 Phạm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.